Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Như chúng ta đã biết, Lee Khắc Tư chính là nhân vật thần bí, sở hữu sức mạnh siêu nhiên. Tuy chưa thành thần nhưng đã được người đời đặt cho danh xưng Tử Linh Thánh Pháp Thần thì có thể thấy uy lực của vị cường giả này mạnh mẽ đến mức nào rồi đúng không các bạn? Nằm giữ vai trò là vũ hồn thứ 3 của Hoắc Vũ Hạo, các bạn có biết Lee Khắc Tư đã truyền thụ cho hắn những gì không? Nếu tò mò thì ngay bây giờ hãy cùng mình tìm hiểu nhé. Đầu tiên, Lee Khắc Tư bị năng lượng của Hoắc Vũ Hạo và Thiên Mộng Băng Tằm thu hút trong quá trình dung hợp đã khiến ông trở thành tồn tại linh hồn bên trong thức hải của hắn. Trong trận chiến giữa Hoắc Vũ Hạo và Vu Phong, Lee Khắc Tư đã bị đánh thức bởi oán hận quá sâu trong lòng Vũ Hạo. Ông đã giúp hắn đánh bại đối thủ và khuyên nhủ hắn không nên để thù hận che mờ mắt. Tiếp đến là lúc Vũ Hạo bị sứ giả tử thần bắt cóc, Lee Khắc Tư đã thi triển vong linh ma pháp khống chế 12 thi nô của tên gia hỏa này và cho chúng cơ hội trả thù lấy mạng sứ giả tử thần, sau đó tịnh hóa linh hồn của chúng. Trong buổi đấu giá tại thành Tinh La, ông đã nhận ra Phệ Linh Khắc Đao và hối thúc Vũ Hạo lấy được nó. Sau khi thanh tẩy thanh đao này, y đã mở ra con mắt thứ 3 cho Hoắc Vũ Hạo. Khi giúp nó dung nhập với con mắt thứ 3 của Đế Hoàng Thụy Thú, sinh linh nhãn của Hoắc Vũ Hạo đã tiến hóa thành vận mệnh chi nhãn. Thời gian tiếp theo, sau khi Tuyết Đế thoát khỏi phong thần đài, linh thức khổng lồ không còn vật chứa, linh hồn lực lượng không thể tiếp tục phong ấn bản nguyên lực lượng, ông đã ra tay giúp đỡ tiến hành phong ấn Tuyết Đế. Khi Hoắc Vũ Hạo cùng Vương Đông đến Hạo Thiên Tông, do ngồi tu luyện trên hàm băng ngọc tủy sàng khiến Tuyết Đế bị áp chế, bản nguyên lực lượng bị phong ấn được đốt cháy, Lee Khắc Tư đã cùng mọi người đồng tâm hiệp lực và đốt cháy mảnh vỡ thần thức của mình để giúp đỡ Hoắc Vũ Hạo và 3 linh hồn cường đại kia sống sót. Cuối cùng, ông đã biến Tuyết Đế thành hồn linh của Hoắc Vũ Hạo, nhưng cũng vì thế mà Lee Khắc Tư đã thiệt mạng. Sau này, một phần thần thức của ông bị Hoắc Vũ Hạo đồng hóa, cũng trở thành võ hồn thứ 3 của hắn, được đặt tên là Tử Linh Thánh Pháp Thần. Sau khi trở thành vũ hồn đặc biệt lần đầu tiên xuất hiện trên đại lục, Hoắc Vũ Hạo đã có được 11 kỹ năng hết sức mạnh mẽ. Kỹ năng đầu tiên là vong linh tịch diệt chi tâm. Công dụng tuyệt vời mà nó đem lại cho Vũ Hạo chính là khiến hắn trong vòng 1 ngày rơi vào trạng thái cực độ bình tĩnh, chỉ làm những việc có lợi nhất cho bản thân. Kỹ năng thứ hai, vong linh chi môn, như tên gọi thì nó có khả năng tạo ra một cánh cửa vong linh trong nháy mắt để triệu hồi ngẫu nhiên một sinh vật vong linh hỗ trợ hắn chiến đấu. Kỹ năng thứ ba chính là tử vong biên đạt. Đây là kỹ năng vô cùng tuyệt diệu, có thể tấn công vào linh hồn của sinh vật bình thường hoặc cường hóa một sinh vật vong linh trong thời gian ngắn. Tiếp theo là một kỹ năng trì hoãn có tên huyết chi chú nguyền. Một khi người bị nguyền rủa bị tấn công, hiệu ứng nguyền rủa sẽ phát tác khiến vết thương của họ trở nên nghiêm trọng hơn. Điêu linh thuật là kỹ năng thứ 5 của vũ hồn này mà mình muốn nhắc đến, khả năng đem lại trong vòng 3 phút liên tục khiến hồn lực của người bị trúng chiêu tàn lụi, hồn lực cạn kiệt sẽ khiến sức sống của da thịt bị mục rữa. Kỹ năng thứ 6, tịnh hóa chi hỏa, đây là một ngọn lửa nhỏ màu trắng có thể thanh tẩy linh hồn hoặc oán linh lộ ra ngoài. Tiếp đến là vong linh thiên tai, giúp mở ra số lượng tối đa cánh cửa vong linh mà bản thân có thể, cùng với đó là triệu hồi được toàn bộ sinh vật vong linh hỗ trợ bản thân chiến đấu. Kỹ năng thứ 8 có tên thần giáng thuật, giống như tên gọi là triệu hồi năng lượng của thần thì kỹ năng này chủ yếu giúp Hoắc Vũ Hạo nâng cao thực lực. Tiếp đến là khống hồn chi hỏa với công hiệu có thể khống chế linh hồn của người khác. Sau đó phải kể đến thời gian hồi tức với khả năng đọc được ký ức sâu thẳm nhất của linh hồn hoặc ký ức trong một khoảng thời gian nhất định. Và cuối cùng không thể không nhắc đến phủ thực chi quang. Kỹ năng này giúp người thi triển có thể bộc phát ra lực phá hoại cực mạnh cùng khả năng ăn mòn vạn vật. Ngoài những kỹ năng đến từ vũ hồn, Hoắc Vũ Hạo cũng được Lee Khắc Tư truyền thụ trong một số kỹ năng đặc thù khác, trong đó phải kể đến bán vị diện vong linh. Ban đầu, đây là vị diện do Lee Khắc Tư tạo ra để tiện cho việc triệu hồi vong linh sinh vật, nhưng sau khi tiêu đốt thần thức và tử vong nó đã được truyền lại trực tiếp cho Hoắc Vũ Hạo. Kế đến là vận mệnh chi nhãn, đây là một con mắt thứ 3 do Lee Khắc Tư khai mở, giúp Hoắc Vũ Hạo bằng sinh linh thủ vọng chi nhận. Mới đầu, nó chỉ được gọi là sinh linh nhãn mà Lee Khắc Tư dùng nó để ổn định thần thức mà thôi, nhưng sau khi liên kết với vận mệnh chi lực, nó đã tiến hóa. Có thể nói, đây chính là chìa khóa để Hoắc Vũ Hạo có thể thi triển ra linh hồn chi ngưng thị, vận mệnh tái quyết và tu la tam nhãn phong thần chú. Cũng nhờ nó mà sau này, Hoắc Vũ Hạo hấp thu được hỗn độn chi lực và tiến hóa một lần nữa trở thành siêu thần khí vĩnh hằng chi nhãn. Bởi vậy mà Hoắc Vũ Hạo chính thức trở thành thần vương. Sau khi Đại Thần Quyền được thành lập, anh ấy cũng trở thành một trong số những vị thần vương quản lý Đại Thần Quyền. Có thể nói, sức mạnh của Lee Khắc Tư truyền lại cho Hoắc Vũ Hạo đều là những kỹ năng vô cùng cường đại đúng không các bạn? Với vai trò là người dẫn dắt men trong quá trình trở nên cường đại thì Lee Khắc Tư là một trong số những nhân vật thần bí được yêu thích nhất Đấu La Đại Lục. Còn ý kiến của các bạn thì sao? Comment dưới phần bình luận cho mình biết với nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.